Chào mọi người Ở video này Mình sẽ hướng dẫn mọi người Cách để blend màu Tư thế này Căng màu này Cực kỳ đơn giản trong Photoshop Ở đây Mình sẽ xóa phân group này đi Để làm lại từ đầu Bước đầu tiên Mọi người nhấn đối background này cho mình Bằng tổ hợp phím Ctrl dây Ở layer ở phía trên Mọi người chọn vào Channel Mixer ở đây mọi người chỉnh thông số như mình ở màu red mọi người để là âm 50 màu green mọi người tăng hết cho mình màu blue mọi người để âm 50 ở phần channel mixer này mọi người chọn chế độ hoa tròn là light like color Tiếp theo, mọi người chọn vào Selected Color Ở đây, mọi người chuyển sang kênh màu là Yellow Ở phần ân mọi người giảm toàn bộ cho mình Ở phần Magenta thì mọi người tăng lên Ở đây, mình sẽ để là 37 Mọi người trở về phần Layer Bước cuối cùng, mình sẽ tăng contrast cho bức ảnh này. Mọi người chọn vào Brightness Contrast. Ở đây, phần contrast, mọi người tăng lên. Mình sẽ group toàn bộ các layer này lại. Bây giờ mình sẽ tắt con mắt để mọi người thấy sự thay đổi trước và sau. Video của mình đến đây cũng hết. Nếu mọi người thấy hay thì hãy ủng hộ mình bằng việc đăng ký kênh và like video. Chúc mọi người thành công.